Có bao giờ bạn từng thở dài khi thấy mình làm bao nhiêu việc thiện, giúp bao người mà dường như cuộc đời vẫn chưa mỉm cười với bạn? Có người hỏi, sao con sống hiền mà vẫn khổ? Câu trả lời không nằm ở hôm nay, mà nằm trong những sợi nhân duyên đang âm thầm dệt nên quả báo của tương lai. Phước báu không bao giờ mất, nó chỉ đang chờ đủ thời gian và tâm thuần tịnh để trổ quả. Hôm nay, bước chân nhân duyên xin cùng bạn đi sâu vào bài pháp. Phước báu không mất, vì sao người làm thiện chưa thấy quả lành liền? Để hiểu rằng mỗi việc thiện, mỗi niệm lành đều là ánh sáng dẫn ta vượt qua khổ đau. Nếu bạn tin vào nhân quả, tin rằng lòng thiện có sức mạnh đổi thay cuộc đời, hãy đăng ký kênh, like và chia sẻ video này để cùng nhau lan tỏa ánh sáng của từ bi đến nhiều người hơn nữa. Bây giờ, xin mời bạn cùng lắng lòng nghe. Phần 1. Nhân quả có 3 thời, thiện chưa chín là vì duyên chưa đủ. Con người thường mong thấy kết quả của điều thiện ngay lập tức. Giúp ai đó hôm nay, ta mong được đáp lại bằng lòng biết ơn, bằng niềm vui tức thời. Nhưng nhân quả, kính thưa quý vị, không vận hành theo mong muốn của ta. Đức Phật dạy, nhân quả có 3 thời, hiện báo, sanh báo và hậu báo. Nghĩa là có quả hiện ra ngay trong đời này, có quả trổ ở đời sau, và có quả phải nhiều đời sau mới thấy. Có người làm thiện mà hôm sau gặp điều lành, ta cho rằng đó là ứng báo nhanh. Nhưng cũng có người suốt đời làm thiện mà vẫn chịu khổ, ta vội cho rằng nhân quả chẳng linh. Thật ra, đó là vì nhân duyên chưa đủ để quả chín. Giống như người gieo hạt, đâu phải gieo sáng nay, chiều đã gặt. Hạt cần mưa, cần nắng, cần đất tốt, cần thời gian. Một hạt lúa cần vài tháng, nhưng một hạt thông phải mấy năm mới lớn. Một cây tùng, cây bách cần hàng trăm năm mới hóa đại thụ. Thiện nghiệp cũng thế, có việc nhỏ như một nụ cười, một lời an ủi, sẽ sinh ra an lạc ngay hôm nay. Nhưng cũng có việc thiện lớn, như nuôi người khổ, độ người mê, cứu người khỏi tội, phước ấy sâu rộng, cần thời gian dài để hội đủ duyên mà trổ ra. Địa Tạng Bồ Tát dạy, nhân lành dù nhỏ cũng không mất, quả lành dù chậm cũng chẳng hư. Điều quan trọng là ta đừng để tâm nghi ngờ, vì khi tâm nghi là ta tự phá duyên của chính mình. Nghi là gió thổi tắt ngọn đèn, là con dao chặt đứt dây thiện nghiệp đang đâm chồi. Có người hỏi tôi, thưa thầy, con làm thiện nhiều, mà sao đời con vẫn khổ? Tôi hỏi lại, con có thấy được tất cả nghiệp của mình không? Con có thấy được vô lượng kiếp trước không? Nếu không, sao dám nói rằng quả chưa đến? Có khi, chính việc con còn được nghe Pháp, còn được biết thiện ác, còn đủ sức làm điều lành, đó đã là quả phước lớn rồi, chỉ là con chưa nhận ra. Người trí làm thiện mà không mong thấy quả, vì họ hiểu luật nhân quả như người nông phu hiểu mùa vụ. Người si thì đòi hoa nở khi hạt chưa lên mầm. Cho nên, khi làm việc thiện mà chưa thấy phước, đừng buồn, đừng thối chí. Hãy nhớ rằng, trái ngọt không mất, chỉ chờ ngày chín. Và khi ta giữ lòng bền, quả đến sẽ vẹn tròn hơn. Nếu quý vị đang nghe mà trong lòng thấy an, thấy vững, xin hãy ấn nút đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên. Vì đó cũng là một hạnh thiện, giúp lan tỏa lời Phật, giúp một người khác đang nghi hoặc có thể tìm lại niềm tin nơi nhân quả. Phần 2. Nghiệp cũ chưa hết, quả mới chưa sinh. Khi ta hiểu rằng nhân quả có 3 thời, ta bắt đầu nhận ra một điều sâu hơn. Có những khổ đau hôm nay không phải từ việc ta làm hôm nay, mà là dư âm của nghiệp cũ, của những hành động, lời nói, ý nghĩ đã gieo từ rất xa trong quá khứ. Nhiều khi, chúng ta đang gặt cái mà mình không còn nhớ mình đã gieo. Một người đang bệnh có thể than rằng, con làm thiện mà sao vẫn mang thân đau yếu. Nhưng nếu quán chiếu, ta sẽ thấy thân này là kết tinh của vô lượng nghiệp, không chỉ trong một đời mà trong nhiều đời nhiều kiếp. Có thể trong đời trước, ta từng tạo nghiệp sát, gây hại sinh linh, nên nay thân phải chịu đau đớn để trả. Nhưng trong khi trả, ta lại làm thiện, niệm Phật, bố thí, cứu người thì thiện ấy đang âm thầm tạo ra một nhân mới, đợi nghiệp cũ tan rồi mới trổ ra như ánh bình minh sau đêm dài. Địa Tạng Bồ Tát dạy, chúng sinh đời đời chịu báo, nghiệp cũ chưa dứt, nghiệp mới lại sinh, chỉ khi biết sám hối và làm thiện, nghiệp mới ngừng và quả cũ dần tan. Nghĩa là nếu hôm nay ta làm lành mà chưa thấy phước, chớ vội nản, vì nghiệp xưa còn dư báo. Khi trả xong, ta sẽ thấy phước hiện, nhẹ nhàng như người đi qua cơn bão rồi gặp nắng ấm.
Người không hiểu đạo thường chán nản vì nghĩ rằng thiện vô ích, nhưng người hiểu đạo thì vui trong từng việc thiện, dù quả chưa đến. Ví như người bị bệnh mà vẫn uống thuốc, thuốc không làm khỏi ngay, nhưng nếu ngưng thuốc, bệnh sẽ mãi không dứt. Cũng vậy, thiện là liều thuốc của nghiệp, cứ uống đều đặn, dù chậm cũng sẽ lành. Có những người cả đời làm thiện mà vẫn gặp gian truân, thật ra đó là nghiệp nặng đang được tiêu bằng cách nhẹ, là phước đức đang chuyển hóa nghiệp. Thay vì nhận quả báo bằng tai ương lớn, họ chỉ gặp thử thách nhỏ. Nghiệp được trả trong an lành là phước của người biết tu. Có người hỏi tôi, thầy ơi, sao có người làm điều ác mà vẫn giàu sang, an ổn, còn người hiền thì khổ? Tôi chỉ mỉm cười, vì họ đang nhìn nhân quả bằng con mắt của một kiếp, còn nhân quả vận hành trong vô lượng kiếp. Người ác hôm nay giàu sang là vì đang hưởng quả lành từ đời trước, nhưng họ đang gieo nhân ác cho đời sau. Người hiền hôm nay chịu khổ là vì đang trả quả xưa, nhưng họ đang gieo nhân lành cho ngày mai. Địa Tạng dạy, kẻ ngu thấy khổ mà oán, người trí thấy khổ mà vui. Vui không phải vì thích khổ, mà vì biết khổ là cơ hội trả nợ, để lòng thanh nhẹ, nghiệp dần dứt. Giống như người nợ mà trả dần, túi có vơi nhưng tâm được yên. Khi ta chịu khổ mà không oán, là đang trả trong đạo, là đang hóa giải nghiệp bằng trí tuệ. Nhưng khi ta chịu khổ mà sinh oán hận, trách trời, trách người, thì nghiệp lại dày thêm. Cho nên, người hiểu đạo không hỏi vì sao con khổ, mà hỏi con khổ để học điều gì. Chính nhờ khổ mà ta biết thương người khổ, biết buông bớt, biết cúi đầu, biết từ bi. Đó là phước ẩn trong khổ. Nếu ta cứ giữ tâm lành trong lúc nghiệp cũ đang trổ, ta đang tạo nhân mới sáng hơn, sẽ đưa ta vượt khỏi chuỗi khổ của bao đời. Khi quả thiện đến, ta không thấy mình được thưởng, mà thấy mình đang an. Vì trong lòng đã không còn oán, không còn nghi. Có người từng kể với tôi rằng một thời gian dài họ giúp đỡ mọi người, nhưng lại bị hiểu lầm, bị người mình giúp quay lưng. Họ buồn lắm, nói, thầy ơi, sao con gieo nhân lành mà gặp quả đắng? Tôi bảo, con đừng nghĩ đó là quả, đó là nghiệp đang tan bằng cách con được thử lòng. Nếu sau khi bị phụ, con vẫn thương, vẫn giữ tâm lành, thì thiện ấy mới thật sự chín. Quả thiện lớn không nở bằng hoa tươi ngoài nắng, mà bằng hoa sen mọc trong bùn. Cho nên, đừng vội so sánh đời mình với ai. Có người phước mỏng mà gặp khổ nhỏ đã ngã, có người nghiệp nặng mà gặp khổ lớn vẫn đứng vững, vì trong tâm họ có ánh sáng của Địa Tạng. Ánh sáng ấy là lòng tin vào nhân quả, là hiểu rằng nghiệp cũ còn, quả thiện chưa sinh, nhưng sẽ sinh. Nếu ta thấy ai đang chịu khổ, đừng vội kết luận họ không có phước, mà hãy thương họ, vì biết đâu họ đang trả nợ thay cho đời sau. Và khi ta giúp họ, ta cũng đang tạo thêm duyên lành cho chính mình. Người tu Địa Tạng hạnh phải học điều này, không sợ nghiệp, không sợ khổ, chỉ sợ tâm thối. Khi khổ đến mà tâm không thối, thì khổ biến thành đạo. Khi thiện chưa trổ mà ta vẫn bền làm, thì quả phước về sau sẽ lớn gấp trăm lần. Đó là lý do Địa Tạng gọi là Bồ Tát của đại nguyện, vì Ngài phát nguyện độ hết chúng sinh, dù biết con đường ấy dài vô tận. Cho nên, khi ta làm thiện mà chưa thấy quả, hãy nhớ rằng nghiệp cũ đang tan. Ta cứ giữ lòng, cứ làm, cứ tin, rồi sẽ đến ngày ánh sáng rọi vào. Cũng như đêm tối tưởng dài, nhưng rạng đông không bao giờ vắng mặt. Nếu quý vị nghe đến đây mà thấy lòng nhẹ hơn, xin hãy ấn nút đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên. Vì khi quý vị làm vậy, quý vị đang gieo thêm một nhân lành của niềm tin, để Phật Pháp được lan tỏa, để người đang mất niềm tin vào nhân quả có thể tìm lại ánh sáng. Phần 3. Thiện tâm bị nhiễm, quả thiện bị trì. Khi nói đến làm thiện, người đời thường nghĩ rằng chỉ cần hành động tốt là đủ. Nhưng trong đạo Phật, thiện không chỉ nằm ở việc làm, mà còn ở tâm khi làm. Một hành động bề ngoài rất thiện, nhưng nếu tâm xen tạp cầu danh, cầu phước, cầu người khen, cầu người biết ơn, thì thiện ấy đã không còn trọn vẹn. Đức Phật dạy, tâm làm chủ, tâm tạo tác, tâm dẫn đầu. Nếu tâm không thuần, thì quả cũng không thuần. Vì vậy, có khi ta làm nhiều việc thiện mà quả lành chưa đến, không phải vì nhân mất, mà vì tâm ta chưa thanh. Người làm thiện mà khởi tâm mong cầu báo đáp, giống như người gieo hạt mà cứ đào lên xem mỗi ngày cây đã mọc chưa.
cây chưa kịp bén rễ thì đã bị bật lên, sao trổ hoa được. Cũng vậy, khi ta làm thiện mà cứ chờ xem bao giờ phước đến, bao giờ quả lành trổ, chính cái mong ấy đã ngăn duyên của phước. Thiện tâm bị nhiễm, ví như dòng suối trông bị đục vì bùn. Nước vẫn là nước, nhưng ánh trăng không thể soi xuống. Chỉ khi tâm trong, phước mới sáng. Địa Tạng Bồ Tát từng dạy, nếu người làm thiện mà tâm tịnh, phước báo như bóng theo hình. Nếu làm thiện mà tâm tạp, phước báo như hoa gặp gió chưa kịp nở đã tàn. Nghe lời ấy, ta mới hiểu rằng gốc của thiện không nằm ở hành động, mà nằm ở tâm trong lúc hành động. Có người bố thí thật nhiều, nhưng trong lòng lại nghĩ tôi giúp để được phước, để đời sau sung sướng, thì thiện ấy là thiện hữu lậu, có giới hạn, có điều kiện. Còn người giúp vì thương, vì không nỡ thấy ai khổ, không nghĩ đến phước, thì thiện ấy là thiện vô lậu, vượt khỏi giới hạn của nhân quả, vì tâm họ gần với tâm Phật. Người thật sự làm thiện bằng lòng từ bi, dù chỉ một lời nói nhẹ, một nụ cười, cũng tạo phước vô lượng. Người làm thiện vì mong cầu, dù xây chùa, dựng tượng, cũng chỉ là phước nhỏ, vì tâm cầu đã là chướng. Có người nói với tôi, thầy ơi, con giúp người hoài mà chẳng ai nhớ ơn con. Tôi mỉm cười và nói, con ơi, nếu con giúp người để được nhớ ơn, thì con đã lỡ bán phước của mình rồi. Phước là thứ chỉ trụ trong vô tâm, không trụ trong mong cầu. Đức Phật chưa từng nói rằng làm thiện để được báo đáp. Ngài dạy làm thiện để gột tâm, để trở lại với tánh thiện vốn sẵn. Khi ta làm thiện mà không nghĩ đến ta, thì chính lúc ấy phước lớn nhất đang hình thành. Nhưng con người vốn yếu mềm, nên dễ để lòng chen vào. Khi làm thiện mà nghe ai chê, ta buồn, ai khen, ta vui. Chính đó là dấu hiệu cho thấy thiện tâm bị nhiễm, và quả thiện bị trì. Tâm chưa tịnh thì phước chưa chín. Giống như người cầm hương ra giữa gió, lửa chưa kịp cháy đã tắt. Chỉ khi ta giữ gió lặng trong lòng, ngọn lửa mới cháy sáng. Làm thiện mà không cần ai biết, đó là hạnh của người tu học Địa Tạng. Ngài âm thầm, lặng lẽ, đi vào nơi khổ đau nhất, cứu người mà chẳng nói một lời. Nếu chúng ta muốn quả thiện mau đến, hãy học Ngài làm mà không thấy mình làm, cho mà không thấy mình cho. Khi ấy, quả sẽ đến nhanh như gió mát, không mời mà tới. Có khi ta làm thiện với tâm cầu phước, phước ấy có đến, nhưng sẽ ngắn ngủi. Có khi ta làm thiện với tâm vô cầu, phước ấy sâu như nước trong giếng cổ, không bao giờ cạn. Vì vậy, người tu hành chân chánh không hỏi, tôi làm thiện được gì, mà chỉ hỏi, tâm tôi có trong không? Khi tâm đã trong, thì dù quả chưa đến, lòng vẫn an. Còn khi tâm vẫn đục, thì dù có phước trước mắt, lòng vẫn bất an. Phước thật không nằm ngoài, mà nằm trong sự an lạc của tâm. Có người sống giàu có, sung sướng, nhưng lòng lúc nào cũng sợ mất. Người ấy tuy có phước mà không có đức. Còn có người nghèo, nhưng lòng nhẹ nhàng, ngủ ngon, cười hiền, người ấy có phước đức thật. Phước bên ngoài là tạm, phước trong tâm là bền. Cho nên, nếu ta làm thiện mà chưa thấy phước, đừng lo. Hãy soi lại tâm, lúc làm, ta có mong cầu chăng? Nếu có, chỉ cần buông xuống. Khi tâm buông, phước tự đến. Hãy nhớ lời Địa Tạng, tâm tịnh, thiện tự thành, tâm nhiễm, thiện trì hoãn. Câu ấy như một lời cảnh tỉnh cho tất cả chúng ta, những người làm thiện nhưng vẫn còn mong được khen, được phước. Thật ra, quả thiện không hề mất, chỉ đang chờ khi tâm đủ trong để hiện ra. Cũng như mặt trời không hề tắt, chỉ là mây vẫn còn dày. Khi mây tan, ánh sáng vốn sẵn. Người trí làm thiện bằng vô tâm, vì hiểu rằng thiện vốn là bản tánh, không phải là việc để tính toán. Khi ta trở lại với tánh thiện ấy, mọi hành động đều tự nhiên mà thành phước. Nếu quý vị nghe đến đây mà thấy trong lòng nhẹ hơn, thấy có chút soi sáng trong tâm, xin hoan hỉ nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên. Vì khi ta giúp một người khác nghe được Pháp, lòng từ bi của mình được nhân rộng và thiện tâm trong ta càng sáng hơn. Phần 4. Thiện nghiệp cần đủ nhân duyên mới trổ quả. Quý vị thân mến, trong giáo lý nhân quả, Đức Phật dạy rằng nhân duyên hòa hợp thì sự vật sinh, nhân duyên tan rã thì sự vật diệt. Cũng như hạt lúa rơi vào đất, nếu đủ nắng, đủ nước, đủ đất tốt thì mầm sẽ nảy. Còn nếu thiếu một trong những điều kiện ấy, hạt lúa vẫn nằm yên trong lòng đất,
chờ thời. Nhiều người làm thiện, rồi thở dài mà bảo, sao tôi giúp người mà chẳng thấy gì tốt đẹp đến với mình cả. Thật ra, thiện nghiệp của quý vị vẫn còn đó, như hạt giống trong ruộng phước, chỉ chờ duyên lành chín mùi để nảy mầm. Trong vô lượng đời, ta đã gieo không biết bao nhiêu hạt giống, có hạt thiện, có hạt ác, có hạt sáng, có hạt tối. Khi duyên hiện tại đủ, hạt nào gặp điều kiện thuận thì hạt ấy trổ quả trước. Có khi ta đang gặt một quả của nghiệp xưa, trong khi hạt thiện bây giờ vẫn còn nằm yên, chưa đến mùa sinh sôi. Người hiểu đạo không bao giờ sốt ruột, bởi họ biết thời gian và nhân duyên đều có luật của nó. Cũng như một người trồng cây xoài, không thể đòi quả sau một tuần, mà phải tưới nước, che gió, chăm sóc suốt tháng năm. Khi cây lớn, hoa nở, trái chín, người trồng mới được hưởng hương vị ngọt lành. Làm thiện cũng vậy, nếu ta bền tâm mà không toan tính, quả phước ấy chắc chắn sẽ đến, có khi trong đời này, có khi trong kiếp sau. Nhưng đến lúc đó, người làm thiện thật sự lại chẳng còn mong cầu, vì họ đã an nhiên trong chính việc thiện của mình rồi. Người đời thường thấy ai được hưởng phước thì gọi là may mắn, mà không thấy cái nhân thiện của họ từng gieo từ bao kiếp. Cũng có người nghèo khổ nhưng lại vui vẻ bố thí, giúp người mà chẳng tính toán gì phước ấy chưa trổ liền, nhưng trong vô hình đã làm nhẹ đi nghiệp khổ. Cái tâm thiện như ngọn đèn trong đêm tối, dù chưa soi sáng cả căn phòng, nhưng từng chút một, ánh sáng ấy vẫn lan dần, và một ngày, bóng tối không còn chỗ đứng. Cho nên, đừng vì chưa thấy kết quả mà ngã lòng. Nhân quả vận hành theo định luật vững chắc, không nhanh không chậm, mà tùy đủ duyên. Một câu chuyện nhỏ trong kinh kể rằng, có người đàn bà nghèo, chỉ có một đồng bạc cuối cùng, nhưng vẫn phát tâm cúng dường Đức Phật. Người khác cười chê rằng bà ngu dại, vì làm sao một đồng bạc lại có thể thành phước. Đức Phật nói, phước của người này lớn hơn của kẻ đem vàng bạc đầy kho mà cúng, vì tâm bà thanh tịnh và không hề chấp trước. Hạt giống thiện ấy sau này khiến bà sinh vào cõi trời, hưởng phước lâu dài. Vậy thì, không phải việc lớn nhỏ quyết định quả báo nhanh hay chậm, mà chính là tâm thành có đủ duyên, có thanh tịnh hay không. Quý vị nghe đến đây, nếu thấy lòng mình bình lại, thấy niềm tin trong nhân quả sâu hơn, thì đó chính là ánh sáng của Địa Tạng Bồ Tát đang soi chiếu trong tâm quý vị. Vì Ngài dạy rằng, chỉ cần giữ tâm lành, hành thiện bền lâu, thì dù quả chưa đến, phước vẫn đang kết thành trong vô hình. Cho nên, nếu ai đang trên đường làm thiện mà chưa thấy an vui, xin đừng nản. Hãy xem việc thiện như hạt sen trong bùn, nó cần thời gian để nở ra đóa hoa tinh khiết giữa đời. Nếu quý vị cảm nhận được điều này, xin hãy cùng tôi gieo một hạt phước nhỏ, đó là bấm đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để lan tỏa giáo pháp của Đức Phật đến nhiều người hơn. Một cú nhấp chuột, một lượt chia sẻ, một lời nhấn like cũng là một cách hành thiện trong thời đại này. Biết đâu, chính nhờ việc ấy, một tâm hồn đang lạc lối ngoài kia sẽ tìm được đường về với ánh sáng Phật Pháp. Phần 5. Phước báu giữ lại, trổ sinh trong những hoàn cảnh bất ngờ. Quý vị thân mến, có bao giờ ta tự hỏi, vì sao có những việc thiện mình làm từ lâu, tưởng như chẳng ai biết, chẳng ai ghi nhận, vậy mà đến một lúc nào đó, phước lại đến một cách nhiệm mầu, không ngờ tới. Có khi là một cơn bệnh tưởng như vô phương cứu chữa bỗng được hóa giải, có khi là một tai nạn suýt xảy ra nhưng lại thoát trong gang tấc, có khi là một người lạ giúp ta đúng lúc ta bế tắc nhất. Tất cả những điều tưởng như ngẫu nhiên ấy, thật ra là phước báu của những việc thiện xưa kia trổ quả trong những hoàn cảnh bất ngờ. Phước báu giống như một kho báu được cất giữ trong tâm thức mỗi người. Mỗi việc lành, mỗi ý nghĩ thiện, mỗi giọt nước mắt từ bi đều trở thành một viên ngọc nhỏ, lặng lẽ tích tụ trong kho báu đó. Khi nhân duyên đến, kho báu ấy mở ra, chiếu sáng cuộc đời ta đúng lúc ta cần nhất. Có những người từng giúp người chỉ bằng một lời an ủi, một bữa cơm, một sự cảm thông, rồi nhiều năm sau, khi họ rơi vào nghịch cảnh, bỗng được người khác giúp đỡ đúng cách họ từng giúp người. Đó không phải ngẫu nhiên, mà là nhân thiện gặp duyên lành mà sinh ra quả báo tốt. Đức Phật dạy, phước đức không mất đi dù chỉ một hạt bụi. Nếu người làm thiện mà chưa hưởng được ngay, phước ấy sẽ theo như bóng theo hình, như hương theo hoa, như ánh trăng theo nước. Chỉ cần tâm ta còn trong sáng, việc thiện còn chân thật, thì phước ấy luôn đi theo, âm thầm gìn giữ. Có người hỏi, tôi làm thiện nhiều, nhưng đời tôi vẫn khổ, vậy phước ở đâu? Thầy chỉ mỉm cười và nói, phước của con không mất, chỉ là nó đang bảo vệ con mà con không hay biết.
Có khi phước ngăn được tai ương chưa xảy ra, giúp con người vượt qua điều xấu mà không hề hay. Cái phước chân thật không chỉ là tiền của hay danh vọng, mà là sự an lành, nhẹ nhàng trong tâm hồn, là sức khỏe bình an, là tấm lòng sáng suốt giữa nghịch cảnh. Trong Kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật kể rằng có người từng cứu một con cá mắc cạn trong bùn. Người ấy không nhớ việc đó, nhưng nhờ thiện tâm ấy mà nhiều năm sau, trong một cơn hoạn nạn, họ được cứu sống khỏi dòng nước dữ. Phước thiện trổ ra không theo thời gian con người mong, mà theo quy luật nhiệm màu của nhân duyên. Cho nên, làm thiện không phải để mong quả ngay, mà để nuôi dưỡng một dòng phước lâu dài. Có khi đến lúc ta quên, phước mới bắt đầu hiện. Người biết tu không sợ quả chưa đến, mà sợ lòng mình đổi thay. Vì nếu tâm thiện giữ bền, phước sẽ đến đúng thời, như hoa nở giữa mùa xuân. Có khi ta khổ, không phải vì thiếu phước, mà vì phước đang che chở ta khỏi một nghiệp nặng hơn. Có người mất việc, rồi vì vậy mà tìm được hướng sống mới. Có người bị ngăn một chuyến đi, rồi nhờ đó thoát khỏi tai nạn. Tất cả đều nằm trong lưới nhân quả tinh vi, nơi phước và nghiệp đan xen như tơ trời, nhưng mỗi sợi đều được dẫn dắt bởi luật từ bi của vũ trụ. Cho nên, nếu quý vị đang làm việc thiện mà chưa thấy kết quả, xin hãy tin rằng phước báu của quý vị vẫn còn đó, chỉ đang chờ ngày mở ra. Hãy cứ gieo hạt, dù chưa thấy mùa, vì hạt giống đã gieo sẽ không mất. Như người nông phu kiên nhẫn, ta chỉ cần tin vào đất, tin vào trời, tin vào nhân quả. Và nếu quý vị cảm thấy lời Pháp hôm nay chạm đến lòng mình, xin hãy gieo thêm một hạt phước ngay trong giây phút này. Hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng nhau lan tỏa ánh sáng Phật Pháp đến khắp nơi. Một lượt đăng ký, một chia sẻ, một lời bình an đều là phước thiện, là cách để mỗi chúng ta cùng nhau nối dài ánh sáng của Đức Phật giữa đời này. Hãy để kênh này là nơi mỗi người ghé lại, được nghe, được hiểu, được an. Phần 6. Làm thiện phải có trí tuệ, khiêm cung giữ phước. Quý vị thân mến, làm thiện là gieo hạt phước, nhưng giữ phước lại cần trí tuệ và khiêm cung. Nhiều người giữa đời này làm biết bao việc lành, nhưng rồi phước chưa kịp trổ đã tan, vì tâm họ chấp vào cái ta là người tốt, ta đã giúp người kia, ta đáng được đền đáp. Chính cái tâm chấp ngã ấy, như lửa nhỏ bén vào rơm, khiến hạt phước chưa kịp nảy mầm đã khô héo giữa đồng nhân quả. Đức Phật dạy rằng, người làm thiện mà cầu danh, cầu tiếng, cầu báo đáp, thì phước ấy nhỏ như giọt nước rơi trên lá sen. Vì sao? Vì phước lớn chỉ đến khi tâm vô ngã, tâm biết cho đi mà không mong nhận lại. Có những người làm thiện mà không ai biết, họ âm thầm giúp đỡ, âm thầm chia sẻ, không một lời kể công. Chính vì vô ngã, nên phước họ sâu dày. Còn người làm việc thiện mà khoe khoang, chê trách người khác không làm được như mình thì phước ấy tiêu dần theo mỗi lần chấp ngã khởi lên. Người có trí tuệ sẽ biết rằng, ta chỉ là duyên trong dòng chảy nhân quả, việc thiện ta làm chỉ là một phần nhỏ trong muôn duyên hội tụ. Ta giúp người hôm nay, vì biết rằng ngày nào đó, cũng có người từng giúp ta. Ta cho đi, vì hiểu rằng, trong vòng sinh tử, không ai thật là chủ nhân của phước cả, chỉ có sự vận hành công bằng của nhân quả. Trí tuệ trong việc làm thiện chính là biết làm mà không dính mắc. Khi giúp ai, ta biết rằng họ cũng là duyên cho ta tu tâm, rèn lòng. Người được giúp không chỉ nhận phước, mà cũng đang giúp ta gieo nhân lành. Nếu thiếu trí tuệ, ta dễ sinh tâm cao ngạo, nghĩ rằng mình hơn người, mình có công. Nhưng một hạt mưa không thể tự cho rằng mình làm nên biển cả, cũng như một việc thiện không thể tự cho rằng làm nên đời tốt đẹp. Chính sự khiêm cung làm cho phước lâu dài, như cây cúi đầu thì quả mới sai. Đức Phật từng kể câu chuyện về một vị trưởng giả rất giàu có, thường bố thí lớn lao, nhưng trong lòng lại sinh tâm khinh người nghèo. Khi ông qua đời, phước báo của bố thí vẫn còn, nhưng vì chấp ngã nên sinh vào cõi trời thấp hơn, phước ngắn ngủi, mau tan. Trong khi đó, có một bà lão nghèo, chỉ dâng Phật một nắm cơm, nhưng với tâm cung kính và khiêm hạ, nên sau khi mạng chung, được sinh về cõi trời cao hơn. Qua đó ta hiểu rằng, phước không nằm ở số lượng vật cúng, mà ở sự trong sạch của tâm cúng. Làm thiện mà biết cúi đầu, thì phước ấy cao sâu. Làm thiện mà tự cao, thì phước ấy mỏng nhẹ, dễ tan. Khiêm cung không có nghĩa là yếu hèn, mà là thấy rõ rằng ta chỉ là một phần trong vô lượng duyên. Khi ta cúi đầu trước cuộc đời sẽ nâng ta lên bằng ân phước.
Người khiêm cung chẳng bao giờ sợ mất phước, vì họ không bám vào phước. Trí tuệ và khiêm hạ là hai cánh tay giữ hạt thiện trong lòng đất, để nó không bị nắng kiêu ngạo làm khô, không bị gió khen chê làm nghiêng. Người có trí biết rằng phước là để hành thiện tiếp, không phải để hưởng thụ. Cho nên họ dùng phước đúng chỗ, gieo phước đúng người, sống với tâm bình đẳng và khiêm tốn. Nếu quý vị nghe đến đây, thấy lòng mình dịu lại, thấy mình hiểu hơn về cách làm thiện sao cho bền lâu, xin hãy giữ tâm này làm hạt giống. Và nếu quý vị muốn cùng lan tỏa những hạt giống thiện lành ấy đến thật nhiều người, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, bấm nút thích và chia sẻ bài pháp này để gieo thêm phước lành cho mình và người. Biết đâu, chính nhờ một lượt chia sẻ của quý vị, ai đó đang chấp ngã, đang kiêu căng giữa cuộc đời, sẽ tìm thấy lại con đường khiêm cung, trí tuệ và nhân quả. Bước Chân Nhân Duyên là nơi chúng ta cùng đi, cùng học, cùng tu, cùng tỉnh. Mỗi bài pháp là một ánh đèn nhỏ, và chính quý vị người nghe, người chia sẻ là người thắp sáng những ngọn đèn ấy khắp nhân gian. Phần 7. Kiên định niềm tin nhân quả, an vui tự nhiên đến. Quý vị thân mến, sau cùng rồi, tất cả những gì ta học, ta hiểu, ta làm trong đời này cũng chỉ hướng đến một điều, giữ cho tâm mình sáng giữa dòng đời nhiều bóng tối. Làm thiện, đôi khi không thấy kết quả, không thấy ai công nhận, nhưng người có trí và có lòng tin nhân quả thì vẫn kiên định đi trên con đường ấy, như người bước trong đêm mà biết dòng bình minh sẽ đến. Bởi nhân quả không bao giờ sai, nó chỉ im lặng, chờ duyên đủ mà nở hoa. Người tu biết rằng, khi ta làm thiện, phước chưa đến là vì còn nghiệp cũ đang trả. Khi nghiệp qua, phước trổ, ta mới hiểu ra, hóa ra mọi việc đều đúng thời. Chính niềm tin sâu vào nhân quả giúp ta đi qua khổ nạn mà không oán trời, không trách người. Niềm tin ấy như ngọn đèn giữa gió bão, không tắt, không trao, chỉ âm thầm sáng, soi lối cho tâm mình trở về chánh đạo. Có người từng hỏi, thưa thầy, làm sao con biết nhân quả thật có? Thầy mỉm cười nói, con cứ sống thiện, rồi con sẽ thấy. Không phải thấy bằng mắt, mà thấy bằng sự an lành trong tâm. Khi tâm đã tin sâu, lòng sẽ an tĩnh. Khi lòng an, phước tự sinh. Bởi quả lành không chỉ ở bên ngoài, mà còn chính là tâm an vui khi ta làm thiện mà không mong cầu. Người như thế, dù đang nghèo vẫn thấy mình giàu, dù đang khổ vẫn thấy lòng nhẹ, vì họ biết mỗi việc thiện là một hạt sen gieo giữa đời. Dù ai có dẫm đạp, hạt sen ấy vẫn nở ra hoa. Đức Phật từng nói, tin sâu nhân quả là nền tảng của người học đạo. Người không tin nhân quả thì dễ thay lòng đổi ý, thấy thiện không được báo thì sinh nghi, thấy ác được lợi thì sinh tâm dao động. Nhưng người tin nhân quả thì như gốc cây đã bén sâu vào lòng đất, gió nào cũng không lay, mưa nào cũng không bật. Họ cứ âm thầm hành thiện, không sợ thiệt, không sợ muộn, không cần người khen, không cần người biết. Vì họ hiểu rằng, phước là do tâm sinh, quả là do thời đến, an vui là do lòng sáng. Có khi người làm thiện chưa thấy quả trong đời này, nhưng phước ấy sẽ theo họ vào những đời sau. Có khi phước trổ cho con cháu, gia tộc, dòng họ. Cho nên, người hiểu đạo không làm thiện vì bản thân, mà vì muốn nối dài dòng nhân lành cho muôn người, muôn đời. Khi tâm ấy lớn, phước ấy vô biên. Người như thế, không cần cầu an mà tự được an, không cần tìm phước mà phước tự đến, vì họ đã sống trọn vẹn trong thiện tâm. Quý vị thử nhìn lại đời mình, có phải khi ta làm điều tốt, dù nhỏ, lòng ta thấy nhẹ hơn, ấm hơn không? Đó chính là quả lành đầu tiên. Rồi từ đó, nhân duyên khác sẽ đến, người tốt tìm đến ta, hoàn cảnh thuận dần lên, nỗi khổ dần tan. Tất cả đều khởi đầu từ một việc thiện, một niềm tin, một tâm trong. Nhân quả vận hành như dòng nước chậm nhưng chắc, im mà sâu. Ai tin, ai kiên định, người ấy sẽ đi đến bờ an lạc. Và nếu quý vị đã đi cùng tôi đến phần này, nếu lời pháp này chạm đến trái tim quý vị, khiến quý vị thấy lòng mình ấm lại, xin hãy gieo thêm một nhân thiện ngay lúc này. Hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, nhấn thích và chia sẻ bài pháp này đến bạn bè, người thân. Vì biết đâu, chỉ một chia sẻ của quý vị thôi sẽ giúp một người đang tuyệt vọng tìm thấy ánh sáng, một tâm hồn đang nghi ngờ nhân quả tìm lại niềm tin. Mỗi lượt chia sẻ là một hạt phước, mỗi lượt đăng ký là một lời nguyện lành. Bước Chân Nhân Duyên đó không chỉ là tên một kênh, mà là hành trình của mỗi người giữa dòng đời vô tận. Bước chân ta đi qua đâu, nếu có nhân duyên,
Nếu có lòng tin, nếu có ánh sáng Phật soi, thì nơi ấy đều hóa thành an lạc. Mong rằng, sau bài pháp này, quý vị sẽ giữ được niềm tin sâu vững nơi nhân quả, hành thiện không mỏi, tu tâm không dừng, để một ngày nào đó, giữa đời vô thường, quý vị sẽ mỉm cười mà nói: phước không ở đâu xa, phước ở ngay trong lòng con, khi con vẫn còn tin, vẫn còn làm thiện, vẫn còn biết thương người. Nguyện cho tất cả chúng ta, những người đang lắng nghe, những người đang chia sẻ, những người hữu duyên đều được an lạc trong hiện tại, bình yên trong tương lai và gặp nhau trên con đường giác ngộ, trong ánh sáng từ bi của chư Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát.